Xin chào mọi người, sáng sớm hôm nay thì tụi mình sẽ bay đi Bangkok từ Đà Nẵng ha. 10 năm trước thì mình cũng đã đi Bangkok rồi, nên lần này mình sẽ đi kiểu thoải mái hơn, chứ không có lên lịch kỹ như lúc đi Nhật. Tuy nhiên vì quá ỷ y nên tụi mình cũng gặp một chút không thuận lợi. Ví dụ như sau khi mình chọn được khách sạn thì không đặt luôn, mà đợi đến sát ngày mới đặt. Vì mình nhớ Thái Lan cũng giống như Việt Nam vậy đó, dù có mùa cao điểm thì cũng chắc là không có lên giá quá cao. Nhưng mà mình đã sai rồi các bạn ơi, hầu như các khách sạn mà mình thích đều tăng giá gấp đôi luôn so với lúc mà mình check giá, nên là tụi mình phải đổi khách sạn khác thôi. Tụi mình tới nơi thì tầm giờ trưa. Sau khi gửi hành lý tại khách sạn thì mình đi ăn hủ tiếu thuyền ha. Ở đây thì có hai quán bên tay trái là cái quán mình định ăn, vì nghe nói là quán đầu tiên và rất là nổi tiếng. Nhưng mà hôm nay là thứ hai, họ đóng cửa nên tụi mình ghé quán bên tay phải ăn luôn ha. Quán này thì mình thấy ít món hơn là cái quán kia, và mình chỉ thích ăn đúng có hai loại nước sốt của họ mà thôi. Tuy nhiên thì mình thấy quán này cũng cực kỳ đông khách nha mọi người. Xong thì tụi mình về khách sạn nghỉ ngơi một xíu rồi đi chơi tiếp. Đi đường này vô được. Khách sạn này thì nằm sát bên hai cái tiệm hủ tiếu hồi nãy luôn, nên các bạn mà có thích ăn hủ tiếu thuyền thì có thể ghé ở đây ăn mỗi ngày luôn nha. Tuy nhiên thì cái khu vực này nó gần cái con kênh, lúc đi ra ngoài thì hơi có mùi hôi một chút xíu. Khách sạn này theo mình thì khá ổn, tuy hơi xa trạm tàu. Phòng ở đây thì nhỏ nhưng cũng rất là thông thoáng. Nội thất cũng còn khá là mới, sạch sẽ. Đồ để tùm lum rồi. Cái gì vậy? Lúc mới nhận phòng thì mình quên quay, nên bây giờ phòng không có được gọn gàng. Mọi người thông cảm nha. Cái góc chỗ này thì để được một cái vali mở thôi. Nếu mang hai cái vali to thì mình nghĩ sẽ phải để ở ngoài lối đi luôn. Nghỉ ngơi một lát thì tụi mình đi ăn tối. Tụi mình đặt Grab đi vì thấy cũng gần và rẻ. Nhưng mà trời ơi, Bangkok nó kẹt xe khủng khiếp luôn mọi người. Đoạn đường có 10 phút là tới, mà phải đi tới 45 phút. Xong chuyến này thì tụi mình ráng đi bộ, đi tàu điện tiếp, thấy còn nhanh hơn đi taxi nha. Quán này thì khá là đông nha. Tuy nhiên thì xếp hàng cũng không có lâu lắm đâu, chỉ tầm 20 phút thôi. Tụi mình gọi món mì mama nổi tiếng của quán. Theo mình thì cái phần này hơi nhiều cho hai người. Nước mì thì không đủ nóng, heo quay không ngon lắm. Cá nhân mình thấy món này ăn cho biết thôi, chứ mình sẽ không quay lại nha. Sau khi ăn xong thì tụi mình đi dạo quanh khu vực này. Ở đây có một cái tiệm bánh mì chấm sữa cũng nổi tiếng lắm, nhưng đông quá tụi mình không có chờ mua được. Sau đó thì tụi mình đi qua cái quán đối diện ăn tráng miệng. Mình không có thích ăn ngọt nha, nhưng mà lần trước đi Thái ăn xôi xoài ở chỗ nào mình cũng thấy ngon hết. Nhưng mà hôm nay ăn chỗ này thì thấy bình thường, không có xuất sắc lắm nha. Trước khi về khách sạn thì tụi mình có ghé Bixi đối diện Central World để mua sắm. So với 10 năm trước thì khách du lịch Việt Nam mình đi Thái rất là nhiều hơn rất là nhiều luôn. Bixi còn ghi chữ Việt chào mừng và quảng cáo nữa. Quầy nào cũng thấy khách Việt, trong đó có tụi mình nè. Sáng sớm hôm nay thì tụi mình sẽ xuất phát sớm đi chùa Wat Arun. Hôm nay thì tụi mình sẽ mua vé tàu BTS theo ngày ha. Giá vé cho một người là 150 baht một ngày. Tuy nhiên vé này chỉ bao gồm lai tàu màu xanh lá cây đậm và xanh lá cây nhạt. Ủa, ở đây có đứa em gái Thái này giống người Việt quá ta. Phải người Việt không em? Để đi tới chùa thì tụi mình sẽ đi tàu BTS đến trạm Sapan Taksin. Sau đó thì mình đi bộ ra bến tàu thủy Sathon. Tới chỗ này thì các bạn cứ đi về hướng tay trái nha.
Đi vào bên trong bến thì các bạn sẽ thấy một người ngồi ở cái góc này. Cứ nói với họ là bạn muốn đi đâu thì họ sẽ chỉ bạn mua vé chuyến tàu nào sớm nhất nha. Giá chuyến này là 30 baht một người. Đường tàu thủy thì cũng có One Day Pass như BTS, nhưng mà tụi mình không có mua. Nếu các bạn đi cung đường này nhiều thì có thể tham khảo nha. Đi đến trạm Tha Tiên thì tụi mình xuống ha. Sau đó mình sẽ lên một cái tàu khác để băng qua bên kia con sông mới đến chùa được ha. Giá vé là 5 baht một người. Tụi mình không có vào thẳng chùa mà đi dọc theo cái con hẻm đi vòng ra đằng sau chùa. Ở đây thì có rất là nhiều cửa hàng cho thuê trang phục truyền thống Thái Lan để chụp hình. Ban đầu thì mình định thuê ở tiệm Sense of Thai, nhưng cái tiệm đó ở bên kia con sông lại phải đi bộ một đoạn nên mình thấy không có tiện lắm. Mình đi hơi sớm nên các cửa hàng chưa có mở cửa hết nên mình vô đại thôi. Đồ ở đây thì lên hình trông cũng được thôi, còn ở ngoài thì nhìn cũ với bị sần khá là nhiều. Mình nghĩ những cái tiệm giá rẻ tầm 150 đến 200 baht một bộ như vậy thì sẽ không có đồ mới đâu ha. Nếu mọi người yêu cầu đồ đẹp hơn cho cái buổi chụp hình của mình thì các bạn nên chọn những cái tiệm lớn như là Sense of Thai nha. Mọi người đi sớm thì sẽ tránh được nắng nóng và cũng đỡ đông người hơn nha. Chụp hình xong thì tụi mình đi trả đồ và ăn sáng ở cái tiệm hủ tiếu gần đó luôn. Mình thấy ăn hủ tiếu ở Thái Lan là một lựa chọn an toàn vì sẽ không bị dở tệ. Cũng có thể là do mình thích ăn hủ tiếu nên thấy lưỡi đại ở đâu ăn cũng được. Ăn xong thì tụi mình lên tàu đi qua bên kia sông để tham quan cung điện hoàng gia nha. Trên đường đi tới cung điện thì tụi mình có ghé qua chùa Wat Phor. Tầm giờ này thì du khách đã đến rất là đông luôn rồi, mặc dù hôm nay không phải là cuối tuần ha. Thanh niên không có quần dài, phải đi mua quần dài mà. Rồi đi chồng. Đi. Để vậy luôn hả? Ừ đi. Để vào cung điện thì mọi người phải mặc quần hoặc là váy dài qua đầu gối ha. Chồng mình nó không có mang theo quần dài cho nên phải mua một cái quần để mặc. Họ bán trước lối vào luôn nha. Tụi mình còn đổi tiền ở ngân hàng, chỗ cái quầy bán vé nữa. Mình thấy chỗ này đổi được tỷ giá rất là tốt luôn nha, tốt hơn cả sân bay luôn. Giá vé vào cổng là 500 baht một người. Thời tiết hôm nay khá là nắng nóng, khách du lịch cực kỳ đông luôn nên mình không có quay chụp được gì nhiều. Theo mình thấy thì phong cách kiến trúc ở Thái Lan khá là nhiều chi tiết và cầu kỳ nhưng mà vẫn rất là đẹp nha. Đi qua Icon Siam. Vé ở đâu vậy chồng? Tham quan xong thì tụi mình ra bến tàu Sa Chang để đi Icon Siam. Chặng tàu này thì giá 40 baht một người. Ở đây là một cái trung tâm thương mại tập trung rất là nhiều thương hiệu lớn. Nội thất bên trong có chú trọng nhiều mảng xanh. Đi dạo một vòng thì mình thấy có rất là nhiều món ăn, có cả nhà hàng món Việt nữa. Nhưng mà hôm nay thì mình sẽ đi ăn đồ Thái nha.
tụi mình ghé quán Cup Cow Cupla để ăn trưa ha. Quán này mình thấy rất là viral và có nhiều địa điểm ở Bangkok. Cảm nhận cá nhân của mình là quán có thiết kế bắt mắt nhưng mà đồ ăn không có hợp khẩu vị với mình nha, và giá hơi cao nữa. Món tôm dum chua đến nỗi không có ăn được luôn. Ăn xong thì tụi mình quay về khách sạn nghỉ ngơi. Mình nghĩ nếu không kẹt xe thì mình sẽ chọn đi Grab, sẽ đỡ mệt hơn vì trời khá là nắng nóng luôn. Các bạn có thấy bên Thái Lan giống Việt Nam mình không? Còn mình thì thấy Thái rất là giống Việt Nam mình luôn. Cảm giác không khác gì như ở nhà vậy. Trạm BTS gần khách sạn mình ở nhất là trạm Victory Monument. Từ khách sạn ra thì mình sẽ đi lên cây cầu vượt này, sẽ đi được nhanh hơn nha. Buổi chiều tối nay thì tụi mình sẽ đi Chinatown ăn tối ha. Tụi mình sẽ đi lại cung đường lúc sáng để ngắm sông Chao Phraya buổi đêm nha. Các bạn cũng có thể chọn ăn tối trên du thuyền để vừa ăn vừa ngắm thành phố dọc bờ sông ha. Khi đi tàu thì tụi mình sẽ xuống ở bến tàu Ratchathani để đi bộ tới Chinatown nha. Đi bộ từ bến tàu thì không xa lắm, nhưng mà đường phố thì hơi vắng ha. Mình có chút sợ vì vắng thôi, chứ nhìn thì cũng thân thuộc vì giống Việt Nam mình lắm nè. Ra được đường chính thì đông nghẹt luôn nè. 10 năm trước mình có ăn hải sản ở một cái quán rất là ngon ở Chinatown, nhưng mình không có nhớ quán nào vì được người khác dẫn đi, chỉ nhớ mang máng thôi, nên mình định cứ đi tới rồi sẽ tìm thử, nhưng mà mình không có tìm ra mọi người ơi. Ở đây đông quá trời luôn, quán nào cũng phải xếp hàng khá là lâu nha. Chồng mình đi ngó nghiêng sao mà chui đại vô cái quán này, thấy cũng đông khách lắm mà sao không có ngon gì hết trơn á. Trình bày nhìn cũng chán luôn. Su Cà Na nhìn không hấp dẫn chút nào hết trơn. Ăn vặt bậy bạ khu vực này thì cũng đủ no nha mọi người. Ăn xong thì tụi mình về khách sạn bằng MRT vì bến tàu người ta không có chạy ban đêm nha. Sáng ngày thứ ba thì tụi mình cũng xuất phát rất là sớm để đi tham quan chùa Wat Phra Nam. Tụi mình đi đại vô cái quán này ăn sáng, nhìn không có bắt mắt nhưng mà ăn cũng ngon nha. Chùa này có cái tượng Phật ngồi rất là lớn. Dự định là sẽ đi thuyền trên sông kế bên chùa để ngắm cảnh, nhưng mà tới trạm BTS thì thấy vậy nè mọi người, chùa đang được tu sửa nên không có tham quan được. Đi tới đây thì cũng hơi xa mà không tham quan được gì, thì tụi mình đành quay lại Siam Paragon để shopping và ăn trưa. Ở Đà Nẵng mình không có mua được con Labubu giùm bạn mình, nên bây giờ mình sẽ ghé Pop Mart bên này xem thử ha. Thấy không có đông người xếp hàng nên mình nghĩ là sẽ mua được, nhưng không nha mọi người. Vào trong thì nhân viên nói là không có hàng luôn, chứ không có được bốc thăm gì hết trơn á. Dạo một hồi thì tụi mình đi mua xôi xoài ăn. Mấy bữa nay hầu như là ngày nào tụi mình cũng ăn xôi xoài hết, vì mình lỡ quảng cáo với chồng là xôi xoài ở Thái ngon lắm, nhưng mà qua nay ăn chưa có thấy chỗ nào xuất sắc hết trơn á, nên hôm nay là phải ghé cái quán nổi tiếng này. Không ngon nữa là quê một cục luôn nha. Đi Thái cũng giống như đi food tour vậy đó mọi người. Quán hủ tiếu này được Michelin nhiều năm liền luôn nha. Đồ ăn khá là tươi ngon, mì nước sẽ ngon hơn mì khô nha. Tối hôm nay là đêm cuối cùng tụi mình ở Bangkok rồi. Tụi mình đã tranh thủ đi Big C mua quà. Ngoài dầu nóng ra thì tụi mình cứ đi ngó nghiêng xem người khác mua cái gì, tụi mình sẽ bắt chước mua thử theo. Mấy cái món snack ở đây mình đều không có thích nha. Sáng ngày thứ tư thì tụi mình bay đi Phuket. Đồ ăn sân bay thì mình thấy cũng ổn nha. Từ sân bay Phuket thì mình sẽ đi limousine bus về khách sạn. Giá vé về khu Patong là 160 baht một người. Đi bus thì rẻ, nhưng mà mình phải chờ đủ người cho cái chuyến xe đó. Họ sẽ chở mình đến một cái điểm trung chuyển và lấy thông tin khách sạn. Sau đó thì tài xế mới chở mình về khách sạn nha. Sau khi check-in khách sạn xong thì tụi mình đi Grab tới khu Phuket Old Town. Mình thấy khu này khá là xinh, đông nhưng không có xô bồ ăn chơi như khu Patong. Quán này thì mình cũng thấy trên TikTok nên ghé ăn thử ha. Món sườn cay này mình thấy là ngon nhất, còn mấy cái món hải sản khác thì không có xuất sắc. Ở Phuket thì vẫn không có thoát nạn kẹt xe nha mọi người. Từ Old Town tới Patong chỉ có một con đường duy nhất, nên giờ cao điểm kẹt xe khá là lâu luôn. Mình không có thích cái khách sạn mình thuê nên mình sẽ không review nha. Khách sạn này mình đặt rất là sát ngày. Chuỗi khách sạn này cũng có tiếng nhưng chỗ này hơi cũ, lại nằm sát mặt đường nhiều quán nhậu. 2 giờ sáng mà vẫn nghe tiếng karaoke luôn.
Hôm nay thì tụi mình sẽ đi tour đảo ha. Tour này thì mình mua của một bạn làm tour người Việt tên là Tony. Các bạn cũng có thể mua trên Klook ha. Bạn Tony thì rất là nhiệt tình. Bên bạn thì cũng có nhiều dịch vụ khác như là cho thuê xe theo đây ngày là nè. ở trên đảo Ko Phi Phi, ăn xôi xoài nha. Rồi ăn đi. Ngon không? Mô hình tour đảo này á, thì mình thấy khá là giống với tour đảo ở Phú Quốc. Họ sẽ đón mình tại khách sạn rồi chở ra bến tàu. Chồng ơi! Ngon quá à. Không ngừng ngược tay luôn á. Lạnh quá à. Ở khu vực đảo Maya thì biển sạch, trong và xanh. Trước khi lên tàu thì bên tour có nói nếu tụi mình đặt thuyền hoa trước với họ thì giá sẽ là 1.800 baht một thuyền. Còn nếu ra đó mới thuê thì là 2.000 baht ha. Tuy nhiên theo mình thì nên ra đó lựa được thuyền đẹp, trang trí đẹp thì mới thuê. Chứ đặt trước thì họ kêu đại thuyền cho mình, không có trang trí gối nệm gì hết. Với mình thấy đi thuyền hoa chỉ có mục đích là chụp hình quay phim thôi chứ không được gì khác. Họ chỉ đi một vòng trong khu vực lòng các mỏm đá tầm 15 phút cho mình chụp hình thôi. Mình hơi hụt hẫng vì còn được tưởng đi vô hang hay là neo ở chỗ cảnh nào chiêu chiêu như ở Vịnh Hạ Long vậy đó. Kết thúc chuyến đi về tới khách sạn thì trời cũng tối rồi. Tụi mình đi dạo ra con đường Bangla. Ban đầu mình còn tưởng ở đây là chợ đêm nha, nhưng mà cái khu này giống như là các khu đèn đỏ ăn chơi của Thái thôi. Đợt này thiệt sự là đi đâu thấy xôi xoài tụi mình cũng đều ăn thử hết. Nhìn chung thì xôi và xoài ở Thái thì khá là ngon, nhưng nước cốt dừa thì không phải chỗ nào cũng ngon. Ngày cuối cùng ở Phuket thì mình định thuê xe chạy lên khu Phang Bay chơi, nhưng mà hai đứa mình đều bị mệt nên không có dám đi xa, đành phải đi dạo ở Patong rồi về nghỉ ngơi để chuẩn bị về Sài Gòn ha. Cảm ơn các bạn đã xem video của mình nha. Mình sẽ cố gắng quay nhiều hơn và làm tốt hơn trong các chuyến đi sau. Các bạn hãy like và subscribe để mình có thêm động lực làm thật nhiều video khác nữa nha.